Tiếp theo thì mình sẽ tô chữ back to school nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô những ngôi sao nha các bạn.
Như vậy thì mình đã hoàn thành tô màu son bức tranh về jadoo rồi nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.